Xin chào tất cả các bạn. Và sau bao nhiêu ngày cố gắng thì em đã đỗ bằng làm tóc tại Hàn Quốc. Và bây giờ em đã có bằng làm tóc và có thể đi làm này, sau này có thể mở tiệm làm tóc tại Hàn Quốc các bạn ạ. Và ngày hôm nay thì sau khi có được cái thông báo là đỗ cái phần thi thực hành làm tóc tại Hàn Quốc thì em đã đăng cái thông tin của mình lên trên cái trang gọi là trang việc cho những người trong cái nghề làm tóc tại cái thành phố này. Và sau khi nhận được một vài cái cuộc gọi thì hôm nay em sẽ đi làm thêm tại một quán tóc, và ngày hôm nay sẽ chia sẻ đến các bạn làm thêm ở quán tóc ở Hàn Quốc thì sẽ làm những công việc gì. Và do là đi học việc là người mới chưa có kinh nghiệm cho nên là lương cũng rất là thấp các bạn ạ. Có những cái lưu ý khi mà các bạn đi học làm tóc tại Hàn Quốc thì học như thế nào cho nó nhanh lấy được bằng này, rồi có những cái kinh nghiệm hay là những cái mà em thấy khá là hữu ích sẽ chia sẻ đến mọi người. Và mọi người nhớ theo dõi video, đăng ký kênh và like video giúp em nhé. Và bây giờ đầu tiên thì đây trong quá trình đi làm thêm, ngày hôm nay em đi làm thêm các bạn ạ. Và ngày đầu tiên đi làm thêm cho nên là rất là háo hức. Buổi sáng thì đã dậy rất là sớm, chuẩn bị rất là nhiều. Chuẩn bị ở đây thì đầu tiên là chỉ có chuẩn bị tâm lý này, rồi trang phục. Nói chung là đi làm tóc thì đa số là mình cũng phải đi lại này, rồi vận động liên tục cho nên là mặc cũng khá là thoải mái. Và hôm nay thì buổi sáng đã dậy rất là sớm và bây giờ chuẩn bị ra quán tóc với các bạn. Và hôm nay thời gian làm việc là từ 10 giờ 30 phút sáng cho đến 6 giờ chiều. Và hy vọng ngày hôm nay sẽ có một ngày làm việc hiệu quả và học hỏi được rất là nhiều từ tiệm tóc. Và ở tiệm tóc này thì có một bạn là người Việt Nam cho nên là rất là thân thiện và bạn ấy sẽ giúp đỡ em rất là nhiều. Và nhờ có bạn ấy giới thiệu lên là bà chủ mới nói chung là thuê, giống như là thuê alba, các bạn thuê làm thêm thôi. Làm thêm được ngày nào thì hay ngày đó, học được cái gì thì hay cái đó, nên là hôm nay cũng rất là vui. Ngày hôm trước thì sau khi nhận được cái kết quả đỗ thực hành thì em đã đăng ký lấy cái bằng làm tóc ở trên cái trang web ấy các bạn. Có nghĩa là đăng ký thì mình đăng ký online thôi. Và sau đây thì em sẽ hướng dẫn các bạn cách đăng ký online lấy bằng làm tóc sau khi đã đỗ thi thực hành nhé. Để đăng ký cái bằng làm tóc này thì bây giờ mình đăng ký trên mạng là được các bạn ạ. Vào Qnet và sau đó chúng ta đăng nhập, sau đó là vào cái phần trả cấp trung phái cực, vào cái phần đăng ký cái giấy học nghề chứng nhận thì là nó sẽ ra. Và sau khi đăng ký thành công thì trong vòng 13 ngày thì họ sẽ gửi bằng về đến nhà cho mình, và mình chỉ cần nhận bằng ở nhà thôi. Nói chung là khá là dễ dàng. Ảnh thì là ảnh thẻ chụp 3x4, và khi mà mình đăng ký lấy bằng ấy thì mình sẽ đưa cái ảnh thẻ chuẩn lên, thì sau này cái bằng của mình nó sẽ ra cái ảnh rất là đẹp. Vậy thì đi học làm tóc tại Hàn Quốc thì mọi người nghĩ là học nó có dễ không ạ? Thực ra thì nó cũng không phải là khó mà nó cũng không phải dễ mọi người ạ. Tại vì nó liên quan đến cái phần thi. Thi thì có hai phần, một là thi lý thuyết và hai là thi thực hành. Thi lý thuyết thì là thi bằng tiếng Hàn và có một đợt thi tiếng Việt tại Seoul vào khoảng giữa năm. Giữa năm thì vào khoảng tháng 6, tháng 7 gì đó là có một đợt thôi các bạn, chỉ duy nhất một đợt. Cho nên là bạn nào mà không thi lý thuyết bằng tiếng Hàn được, nếu mà muốn thi tiếng Việt thì cũng có thể đăng ký thi tiếng Việt trên Seoul nhé. Và một năm chỉ có một lần thôi. Và tiếng Hàn thì nó cũng khá là khó, và mình cũng đã có một video chia sẻ cách ôn thi đỗ lý thuyết ở trên video lần trước. Và lần này thì mình sẽ chia sẻ về cái kinh nghiệm học và ôn thi thực hành nhé. Để thi đỗ thực hành thì chúng ta phải làm tất cả các cái phần học, các cái phần thi ấy là phải đạt điểm thời gian. Thứ nhất là phải đúng đủ thời gian thì chúng ta mới có điểm, mà khi bạn nào mà làm chậm cái phần nào đó thì đã không có điểm cái phần đó rồi. Và cái phần thi này họ chấm rất là khắt khe mọi người ạ, chấm từ cái con số rất là nhỏ 0,5 điểm, cho nên là mọi người nên chuẩn bị rất là kỹ. Tại vì các bạn có làm hoàn hảo hết tất cả các phần thì đến khi cái điểm thi của bạn cũng không vượt quá 70 điểm đâu, và thường thì chỉ có đủ khoảng điểm đỗ. Cái điểm đỗ rất là phổ biến là khoảng từ 60 cho tới 68 điểm. Và bạn nào mà được 70 điểm thì cực kỳ là giỏi, và cái thang điểm của nó là 100 điểm các bạn ạ. Và bất kỳ bạn nào chỉ cần thi đạt 60 điểm trên 100 điểm là đỗ. Và sau khi đỗ thì chúng ta sẽ có bằng thực hành, rất là vui. Và số điểm mà em thi thực hành của em là 61 điểm.
Trong cái phần thi thực hành thì ngày hôm đó thi thì em cũng đã chuẩn bị hết đồ dùng chuẩn bị thì đã rất là kỹ càng rồi, cho nên nó cũng không có vấn đề gì. Tuy nhiên thì cái vấn đề sai sót ở đây đó là có những cái mà mình không thể nghĩ đến và mình không thể biết được. Ví dụ trong cái lúc thi thì có thể rất là căng thẳng này, tay run này, cho nên là cái phần nhuộm ấy chúng ta nhuộm ở trung tâm rất là tốt, nhưng mà ra cái phần nhuộm ấy thì nó lại khá là run, cho nên nó nguệch ngoạc này. Thứ nhất. Thứ hai, các bạn nên trộn cái tỷ lệ màu làm sao cho nó chuẩn, làm sao màu nó ra nó đẹp thì mới đạt được điểm. Ví dụ như là hôm đấy mình thi thì mình thấy có phải đến 50% các bạn ấy trộn màu tỷ lệ không có đúng, cho nên là tuy là đề thi thì ra là màu tím nhưng mà cái phần màu đỏ quá là nhiều, cho nên là cái màu nó thành màu tím đỏ. Và màu tím đỏ thì mình nghĩ là cái phần điểm về màu sắc thì nó cũng không có ok, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái khoảng cách 5cm là các bạn nhớ là phải lưu ý làm sao mà mình nhuộm phải chuẩn để khoảng 5cm chứ đừng có nhuộm để quá là dài hay quá là ngắn. Và cái phần uốn thì các bạn học ở trung tâm ấy, tốt nhất là các bạn ban đầu là uốn làm sao cho nó đạt cái thời gian là trong vòng 35 phút mà mình uốn xong một cái đầu. Và uốn thì đầu tiên là không cần đẹp đâu các bạn ạ, phải uốn làm sao cho đạt thời gian trước. Và từ khi các bạn đạt thời gian lần đầu tiên thì từ cái lần đấy trở đi là các bạn đừng có bao giờ để quá thời gian, có nghĩa là lúc nào mình cũng phải uốn cái đầu đấy trong vòng 35 phút dù có đẹp hay không. Thì các bạn cứ duy trì như thế liên tục uốn để đến khi là nó vừa đẹp mà lại vừa đạt thời gian như vậy thì chắc chắn là cái phần thi uốn của chúng ta sẽ ok. Tiếp theo là cái phần sấy các bạn ạ. Phần sấy thì các bạn lên lưu ý cái phần sấy lô ngoài và phần sấy lô trong. Phần sấy và khi chúng ta sấy thì chúng ta rất là dễ bị bốc cái đầu con Maracanh lên. Và trong cái phần thi của mình, cái sai sót nhiều nhất của mình đó là trong cái phần sấy mình đã bốc cái đầu con Maracanh lên 5-6 lần liền các bạn ạ. Và giám khảo nhìn thấy thì chắc là lắc đầu ngao ngán, và mình nghĩ là mình bị trừ điểm nhiều nhất ở trong cái phần sấy đấy. Tại vì cái cục sắt ở bên dưới ấy, nó không có giữ cái đều Maracanh của mình. Nó tóm lại là mình ở nhà thì không có nghĩ đến cái đoạn nó sẽ bốc lên như thế. Tại vì ở trung tâm thì thực ra thì dùng cái Maracanh của trung tâm thì nó ít khi là bị bốc lắm, thỉnh thoảng mới bị bốc lên thôi, và nó dính khá là chặt. Tuy nhiên thì do cái con Maracanh thì tất cả các con nó không phải con nào cũng giống nhau các bạn ạ, cho nên là cái size của con Maracanh với lại cái cục sắt của mình ấy nó không giữ được. Vì vậy là trước khi thi là các bạn nhớ là phải kiểm tra, và trước khi vào cái phần cắt là các bạn phải đập lên sao cho cái đầu Maracanh nó dính vào trong cái cục sắt ấy, tóm lại là đập cho nó mạnh xuống. Mình thì không có cái kinh nghiệm đó cho nên là bị bốc đầu rất là nhiều và bị trừ điểm rất là nhiều trong cái phần sấy. Tiếp theo là phần cắt. Phần cắt thì các bạn nên nhớ là cái chiều dài và các cái động tác. Và họ chấm điểm ở đây ấy là chấm điểm tất cả những cái động tác cơ bản trong cái kỹ thuật làm cắt, sấy, uốn. Thì tất cả những cái kỹ thuật cơ bản ấy thì mọi người nhớ lưu ý là làm sao cho kỹ thuật cho nó cái hành động của mình ấy cho nó đúng, cho nó làm sao cho nó chuẩn thì điểm nó cao. Còn ví dụ như các bạn dù có làm đẹp nhưng mà khi mà trong cái quá trình các bạn hành động ấy nó không đúng theo cái chuẩn cơ bản mà các bạn học ấy thì nó cũng không được điểm cao đâu, và cô giáo sẽ đi liên tục chấm điểm từng phần một. Ví dụ như khi mà các bạn sau khi chia các khối tóc là cũng có điểm này, rồi khi mà các bạn cắt thì các bạn sẽ trải lược theo cái hướng như thế nào, cái nghiêng bao nhiêu góc bao nhiêu độ này, rồi các cái góc cắt này, rồi cái kỹ thuật cầm kéo này, cái hành động cắt này, tới tất cả những cái đấy thì đều có điểm hết, cho nên là mọi người lên thực hành nhiều lần. Và trong cái quá trình học này thì em cũng học với rất là nhiều người, có người trẻ, có người nhiều tuổi. Thì những người ví dụ như là tầm tuổi khoảng 30 cho tới 40 thì sẽ học nhanh, lấy được bằng hơn. Tại vì sao ạ? Tại vì thứ nhất là tay thì cũng khéo hơn, nhanh hơn và có cái độ chịu đựng mạnh hơn. Còn những người nhiều tuổi một chút thì tay hơi cứng hơn một chút rồi thì hơi chậm thôi, chứ không phải là khó, mà họ vẫn lấy được bằng cắt tóc, vẫn lấy được bằng làm tóc bình thường. Còn những bạn trẻ thì lâu hơn một chút, tại vì cái độ chịu đựng của các bạn ấy nó kém hơn những người già dặn. Tại vì ví dụ những bạn mà 17, 18, 20 ấy, trong cái độ tuổi dưới 25 tuổi ấy, thì thường làm và học thì nó lâu hơn một chút. Không biết các bạn khác như thế nào, tuy nhiên thì đối với mình thì cái giai đoạn đầu mình học thì cũng phải cố gắng rất là nhiều. Và trong cái giai đoạn đầu thì người nói chung là tay vai đau ê ẩm hết cả lên các bạn ạ. Tại vì mình phải làm rất là nhanh và phải toát rất là nhiều mồ hôi nó mới vào đủ cái thời gian mà quy định. Tại vì cái phần thi của nó chỉ cho trong vòng khoảng bao nhiêu phút là phải hoàn thành một phần thi, và trong cái khoảng thời gian đó thì các bạn phải làm xong và làm đủ, chuẩn, lại còn phải đẹp nữa, phải chính xác nữa. Thì đấy, như thế thì mới đạt được cái điểm thi, và làm sao cố gắng điểm thi càng cao thì càng tốt, đúng không ạ? Và lần này mình thi thì có một chị đạt được 59 điểm, rất là tiếc các bạn ạ. Chỉ cần thêm một điểm nữa thôi là đã đỗ, là có bằng rồi. Vì vậy là tiếc ngẩn tiếc ngơ, và một lần thi lại thì rất là đắt tiền.
Ví dụ như là đồ mua, các bạn mua đồ dùng để chuẩn bị cho thi cử là mất 200.000 won rồi. Ví dụ như bạn nào mà có người làm mẫu cho mà không cần phải thuê mẫu thì còn đỡ. Thuê mẫu mất khoảng 120 cho tới 150.000 won một người. Vậy thì cái tiền mà chúng ta mua đồ và thuê mẫu là đã mất hơn 300.000 won rồi. Cộng thêm cái tiền mà chúng ta nếu mà thi trượt phải đi ôn thi lại ở trung tâm. Ôn thi lại ở trung tâm thì không phải là miễn phí đâu, các bạn phải trả thêm 150.000 won một người một tháng ôn thi. Vì vậy là khi mà lần này thi trượt thì lần sau chúng ta thi thì nó cũng phải cách 1 tháng các bạn ạ. Ví dụ như là lần trước mình thi là ngày 31 thì lần sau này thi là ngày 27, 28 tháng tiếp theo. Vậy thì nó sẽ khá là tốn nhiều tiền bạc và thời gian, và thêm một cái nữa là căng thẳng các bạn ạ. Ôi, cái lúc thi xong thì mình cũng không nghĩ là, mình cũng không mong chờ lắm là cái kết quả nó đỗ, tại vì mình cũng sai sót rất là nhiều. Thứ nhất là phần cắt tóc thì cái hình dạng của nó mình đã cắt mình thì thấy nó không được chuẩn cho lắm là thứ nhất. Thứ hai là cái phần sấy là mình bốc đầu liên tục và thiếu thời gian, cho nên là hai cái phần bên này mình chỉ sấy làm 3 section thôi, mình chỉ chia làm 3 section mình sấy thôi, và mình sấy rất là nhanh. Tiếp theo là cái phần nhuộm thì mình đã nhuộm màu thì ok, tuy nhiên thì cái phần đằng trước ấy thì cũng ok, nhưng mà cái phần đằng sau thì lên xuống các bạn ạ. Tóm lại là màu nó không đều, cái phần đằng sau nhuộm ấy nó không có đều màu, thì đấy cũng là một cái bị trừ điểm rất là nhiều. Tuy nhiên thì cái phần gội đầu với lại cái phần uốn thì mình làm khá là ok. Mình nghĩ là mình bị trừ nhiều điểm nhất là ở cái phần sấy. Cả nhà ơi, bây giờ em phải đi làm thêm ở quán tóc đây. Và mọi người nếu mà có ai có câu hỏi gì hay muốn giao lưu, những bạn nào ở Hàn Quốc mà cũng học làm tóc mà có muốn hỏi gì thì cũng có thể nhắn tin Facebook hoặc là Zalo cho em nhé. Và tiếp theo đây em sẽ đi làm thêm ở tiệm tóc và sẽ chia sẻ đến mọi người xem một ngày hôm nay làm thêm ở tiệm tóc thì làm những cái công việc gì và được bao nhiêu tiền nhé. Và let's go. Lần đầu tiên đi làm thì thường có mua quà đến chào mừng các bạn ạ. Đây là lần này mình sẽ mua, ở đây gọi là nước uống. Quán tóc họ thuê ngày cuối tuần cho nên là rất là đông các bạn ạ. Bây giờ 4:30 5 giờ rồi, bắt đầu mình mới được nghỉ giải lao khoảng 5 phút đây, quay được một ít. Còn cái lúc khách nó đông thì cắm đầu vào làm thôi, không thở được một chút nào. Và bây giờ đến cái chuyên mục đi dọn dẹp này, lau chùi. Và ngày hôm nay đi làm thì đa số là đứng cả ngày và chạy xoay đi làm phụ các bạn ạ. Như là gội đầu này, rồi tháo lô các kiểu, xong rồi quét nhà, nói chung là chỉ là phụ thôi. Và sau khi người giải lao thì bà chủ đi mua kem về cho cả nhà ăn, mời cả nhà ăn kem. Vậy là một ngày làm việc của mình đã kết thúc. Ngày hôm nay thì đi làm thêm ở một tiệm cắt tóc tại Hàn Quốc. Và đây là thành quả ngày hôm nay của mình đây, đã nhận được lương. Sau khi làm việc thì bà chủ đã trả luôn tiền mặt cho mình. Ngày hôm nay thì làm việc từ 10:30 cho đến bây giờ là 6:30 mới được về các bạn ạ. Và tổng cái thời gian làm việc đó là 8 tiếng, thì ăn trưa khoảng cứ cho là 15 phút đi. Cái ngày hôm nay là cuối tuần đấy các bạn, vì đông khách cho nên là bà ấy mới thuê người làm thêm. Và bà chủ thì khá là tốt tính, nhẹ nhàng và chỉ bảo thì cũng rất là tận tình. Ngày hôm nay thì công việc của em chủ yếu là phụ, giống như là giúp bỏ lô này, rồi gội đầu này, rồi dọn dẹp. Nói chung là những cái công việc rất là đơn giản. Và nói chung là cũng không được động đến đầu khách nhiều đâu, tại vì mình là người mới cho nên là mình chỉ đến phụ và dọn dẹp các kiểu thôi. Một ngày mà đứng, nói chung là không có thời gian ngồi luôn các bạn, tại vì khách rất là đông. Lúc nào cũng có 2-3 người ngồi đợi. Quán thật sự rất là đông khách, vì vậy là ngày hôm nay không có thời gian thở. Cảm nghĩ là bây giờ thấy đau lưng và đau chân. Bình thường thì các bạn đi làm những cái công việc khác thì ví dụ như làm 4 tiếng là được nghỉ một lần, hay là làm 3 tiếng là được nghỉ khoảng 10-15 phút ngồi nghỉ thì nó cũng thấy đỡ hơn rất là nhiều. Nhưng mà đây thì không có thời gian nghỉ, tại vì khách lúc nào cũng đông và liên tục. Còn không có thời gian đi vệ sinh ấy các bạn. Đi vệ sinh còn phải chạy nhanh, rất là đông khách. Và đây là thành quả ngày hôm nay. Bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem hôm nay mình kiếm được bao nhiêu tiền nhé. Và đây là số tiền mà mình làm được ngày hôm nay, 60.000 won các bạn ạ. 8 tiếng đồng hồ mà 60.000 won thì một tiếng được bao nhiêu tiền nhỉ? 68, một tiếng được bao nhiêu tiền nhỉ? Khổ em tốt toán quá. Tiếng được 7, 8, 5, 6 7.000 các bạn.
1 tiếng được 7.000 mấy, mà bây giờ lương cơ bản của Hàn Quốc là khoảng 9.000 mấy trăm ấy. Thì có nghĩa là khi mà mình là người mới mà đi làm thì còn không được đặt lương cơ bản luôn. Vì vậy là bạn nào mà định học tóc và đi làm tóc thì xác định là khoảng nửa năm đầu tiên hoặc là 1 năm, 2 năm đầu tiên là lương rất là thấp và họ trả còn không thể bằng lương cơ bản đâu. Thì đấy là điều bình thường. Và dù vậy thì mình ngày hôm nay đi làm thêm cũng cảm thấy rất là vui và học hỏi được rất là nhiều. Rồi là biết thêm rất là nhiều cái điều thú vị ở trong những cái tiệm tóc, và biết được là cái công việc nó cũng rất là vất vả và làm liên tay. Và bà chủ thì bà làm nhanh đến nỗi mà em nhặt cái dây chun rồi còn không nhanh bằng cái tốc độ bà ấy đi, bà ấy cuộn tóc cơ các bạn ạ. Tốc độ thật sự là rất là nể, và bà làm rất là chuẩn này, đẹp này, rồi nói chung là không có một cái lời nào có thể chê được. Đấy, thì đúng là phải trình độ như vậy thì mới mở tiệm tóc được, chứ còn như bây giờ mình còn phải đi học hỏi rất là nhiều. Và đây là thành quả ngày hôm nay của em, 60.000 won. Dù sao thì cũng rất là vui, và đã đi làm được 1 ngày nên là cũng thấy mình nói chung là kiếm được một cái bằng rồi là đi làm cũng thấy vui hơn rất là nhiều. Và ngày hôm nay thì bây giờ về sẽ đi ăn tiệc chúc mừng của mẹ chồng dành cho em. Và chia sẻ thêm đến các bạn đó là em thì cũng có 2 người chủ tiệm tóc gọi điện, nói chung là nhắn tin. Thì cái lúc mà họ gọi điện nhắn tin là họ lấy cái thông tin của em ở trên cái trang nói chung là tuyển dụng của việc làm trong những cái tiệm tóc ấy. Thì em có đăng cái thông tin của mình lên trên đấy, thì họ cũng không biết là mình là người nước ngoài hay người Việt. Tuy nhiên thì có 2 người liên lạc, nhưng mà khi mà họ nghe nói mình là người chưa có kinh nghiệm thì họ cũng không có tuyển là thứ nhất. Cái thứ hai là họ nghe nói là người nước ngoài thì họ cũng không có tuyển. Rất là nhiều chủ người Hàn Quốc họ không có thích tuyển người nước ngoài, tại vì cái phần giao tiếp của mình nó chưa có giỏi, thì sẽ ảnh hưởng đến cái phần tư vấn này, rồi trong cái lúc làm việc đấy. Thì bà chủ ngày hôm nay em đi làm ấy thì bà có thuê người Việt Nam làm cũng khá là lâu rồi, và cũng tùy người các bạn ạ. Cũng có khá là nhiều người thuê người nước ngoài làm việc, tuy nhiên thì không phải là đa số, nói chung là chỉ có số ít thôi, khoảng 30-40% thôi. Vì vậy là nếu mà bạn nào mà có bằng này, xong rồi tìm việc nó hơi khó khăn thì cũng đừng có nản chí, mà kiên trì đi tuyển dụng này, rồi đi tìm thông tin này, rồi gọi điện liên lạc này. Biết đâu là cũng gặp những cái người mà họ quý người nước ngoài, họ hiểu cho và họ cũng sẽ tuyển dụng lao động. Và hôm nay thì em đi làm rất là vui, và bây giờ sẽ về đi ăn tối đây. Và đây là bữa tối mà mẹ chồng đã mua cho em, rất là vui. Hôm nay đi ăn cá hồi sống, và hôm nay rất là vui chia sẻ đến mọi người những cái kinh nghiệm trong những lần học và thi lấy bằng làm tóc tại Hàn Quốc, và 1 ngày đi làm thêm tại tiệm tóc. Hy vọng mọi người like video và nhấn